Hello anh em, thì như từ video thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách tối ưu hóa Windows 11 để cải thiện cái khả năng sử dụng Windows cũng như là nâng cao hiệu năng chơi game nhé. Thì đầu tiên anh em tắt cho mình các cái hiệu ứng thừa thãi trên Windows. Thì anh em vào cho mình mục cài đặt này. Setting này, anh em chọn tiếp System này. Sau đó kéo xuống chọn cho mình mục About này. Ở đây anh em nhấn vào mục Advanced System Setting này. Tab Performance anh em mở cái mục setting này lên nhé. Ở đây thì Windows mặc định sẽ có rất nhiều những cái hiệu ứng như hiệu ứng phóng to thu nhỏ, hiệu ứng chuyển cảnh, các cái hiệu ứng của thanh taskbar này hay là gì đấy. Thì anh em đầu tiên anh em cứ chọn mình cái Adjust Best Performance này. Sau đó thì anh em tích vào hai cái ô Smooth Edge of Skin Phone này với cả cái ô là Show Thumbnail Instant Icon này. Đấy. Thì đại khái hai cái ô này là cái ô Smooth Edge of Skin Phone này đại khái là làm cho cái phông của anh em mịn ý, phông chữ ý, nó mịn. Còn nếu mà anh em tắt cái này đi nó sẽ bị răng cưa. Còn cái Show Thumbnail này thì đại khái là anh em khi mà anh em có một cái ảnh nào đó ấy, anh em view ở cái leg icon này, anh em sẽ nhìn thấy một cái thumbnail đây này. Còn nếu mà khi mà anh em tắt cái này đi thì nó sẽ hiển thị một cái nó không có hiển thị cái hình ảnh này mà chỉ hiển thị một cái biểu tượng thôi. Đấy. Thì em tắt đi nó sẽ hiển thị biểu tượng đây, ví dụ mình tắt đi cho mình apply này. Đấy thì nó bị biểu tượng này, anh em nên show này ra đấy để tiện xem ảnh thôi. Đấy, apply. Tiếp theo ấy, trên Windows có một cái tính năng giảm hiệu năng của máy tính rất là nhiều ấy. Thì anh em đó tính năng này tên là Memory Integrity của cái Core Isolation ấy. Đại khái là một tính năng ảo hóa để làm cho bảo mật Windows bảo mật cái con CPU hơn ấy, nhưng mà nó giảm hiệu năng rất là nhiều nên là rất nhiều những cái người dùng á phải tắt tính năng này đi. Thì anh em mở cho mình cài đặt nhé. Setting này. Anh em chọn vào tiếp cái mục Privacy and Security này. Anh em mở cái Windows Security này. Đấy, Open Windows Security này. Sau đó anh em chọn cái mục Device Security này. Ở đây nó có chữ dòng Core Isolation này, anh em mở cái Core Isolation để theo lên nữa. Ở đây nó có ghi là Memory Integrity must be enabled to this feature, tức là cái này thì mình tắt ở BIOS rồi nên là mình không phải tắt nữa. Còn nếu mà anh em thấy cái Memory Integrity thì anh em tắt đi nhé, off nó đi để nó đỡ giảm hiệu năng. Tiếp theo thì anh em nên disable một số các cái dịch vụ của Microsoft, dịch vụ chạy ngầm trên Windows ấy. Thì anh em kích chuột phải cho mình cái dùng gPC này, hoặc là anh em vào cái gọi là Survive này cũng được, anh gõ Survive đây này, anh em mở cái Survive lên. Sau đó anh em tìm cho mình đầu tiên là cái Sysmain này, một cái tên là Sysmain, ngày xưa tên là Sysbuffet. Cái này đại khái là nó có những cái lúc nó khiến cho cái ổ cứng anh em chạy 100%. Ngày xưa HDD hay bị, bây giờ thì nó đều tên là Sysmain. Thì đây ví dụ như Sysmain này, anh em kích chuột phải của nó này, anh em chọn property này, sau đó anh em chuyển cái automatic này thành disable, anh em ấn apply nhé, xong ấn ok này. Thì các cái survive mà không cần thiết ý, thì mình cũng sẽ để trên cái màn hình luôn nhé. Anh em có thể cân nhắc để tắt bớt các survive đi để cho nó nhẹ hệ thống đi. Trên Windows của anh em có rất nhiều cái ứng dụng mà của Microsoft mà anh em không dùng đến ý, thì anh em có thể gỡ bớt nó đi để cho Windows anh em chống thêm dung lượng cũng như là bớt những cái ứng dụng chạy ngầm đấy nhá. Thì anh em vào cho mình một cài đặt này, vào setting này, sau chọn app này, vào mục install app này. Thì đây cũng có rất nhiều những cái ứng dụng mà anh em có thể gỡ bớt đi, ví dụ như là anh em không dùng camera ấy, thì anh em có thể gỡ bớt cái này đi, uninstall đi này. Trên Windows có một cái hiệu ứng tên là hiệu ứng trong suốt ấy. Cái hiệu ứng này thì nó làm cho cái thanh taskbar của anh em nó hơi trong một chút để nó gọi là đẹp hơn ấy. Nhưng mà nó lại ảnh hưởng đến hiệu năng của hệ thống, thì anh em có thể tắt nó đi để tăng cái hiệu năng này nhé. Thì anh em vào cho mình cũng vào mục setting này, anh em tìm đến mục accessibility này, và anh em vào cái mục visual effect này. Ở đây nó ghi là transparency effect này. Đấy, ví dụ mình tắt đi nhá thì cái này nó thành màu trắng này. Đấy, nó không còn cái hơi trong nữa. Đấy, thì anh em tắt cái này đi thì nó sẽ tăng hiệu năng lên của anh em một chút. Trên Windows của anh em có một tính năng tên là Windows Spotlight ấy. Thì tính năng này nó
giúp anh em thay đổi hình ảnh nền khoảng 1 đến 2 phút một lần ấy. Thì nó sẽ phải lập lịch cho CPU chạy những cái tính năng đấy, thì nó là ảnh hưởng đến hiệu năng hệ thống ấy. Thì anh em hoàn toàn có thể chuyển cái đấy sang ảnh tĩnh. Thì anh em cũng mở cho mình một cài đặt này, setting này. Anh em chọn cái mục personalization này, anh em vào một background này. Ban đầu của anh em nó sẽ là cái Windows Spotlight này, đấy nó sẽ như thế này này. Đấy. Thì anh em chuyển cho mình sang cái picture ảnh tĩnh này, và anh em chọn một cái ảnh mà anh em ưng ý này. Thứ hai là anh em vào cái mục lock screen này. Lock screen này ban đầu nó cũng là Windows Spotlight này. Đấy. Ban đầu nó cũng là Windows Spotlight này. Thì anh em cũng chuyển sang chọn picture để tìm ảnh tĩnh. Anh em chọn một cái ảnh tĩnh nào đó mà anh em thích ở đây này. Đấy. Mục tiếp theo thì anh em nên tắt những cái ứng dụng mà khởi chạy cùng Windows. Các ứng dụng khởi chạy cùng Windows đại khái là khi anh em bật máy tính lên thì nó chạy cùng Windows luôn. Thì nó sẽ chạy, đầu tiên là chạy ngầm này. Thứ hai là nó sẽ khiến Windows anh em khởi động chậm hơn. Thì anh em cũng nên tắt cái ứng dụng này đi nếu mà không dùng. Thì anh em mở cho mình một cài đặt nhé. Sau đó anh em chọn mục app này. Và anh em tìm đến mục startup này. Đây ví dụ ở đây mình có cái 4 ứng dụng thôi, mà có thể anh em sẽ có nhiều hơn. Thì em cứ tắt những cái ứng dụng nào mình không cảm thấy mình không cần thiết ý. Ví dụ ở đây mình tắt hết cũng được ấy. Anh em có thể tắt hết được luôn. Đấy. Còn anh em ví dụ anh em dùng Zalo hay gì đấy, hay kiểu bắt buộc phải dùng Zalo hay gì đấy, thì em có thể để nó chạy cùng hệ thống cũng được. Đấy. Cái mục tiếp theo nó sẽ ảnh hưởng đến cái trải nghiệm sử dụng Windows của anh em. Thì đại khái là nó là những cái thông báo mà gây phiền nhiễu, nó không cần thiết lắm ấy. Thì anh em vào cho mình mục cài đặt này, setting này. Anh em chọn tiết mục system này. Anh em chọn mục notification này. Thì ở đây mặc định, bình thường mặc định nó sẽ on như thế này này. Ví dụ như là các cái setting nó sẽ thỉnh thoảng nó sẽ thông báo đây này. Đấy. Anh em phải tắt bớt những cái thông báo mà mình cảm thấy không cần thiết đi cũng được. Ví dụ như là mình tắt hết ở đây. Anh em vẫn phải giữ cái này nhá, giữ cái notification on này. Bởi vì là anh em dùng Zalo với cả Telegram thì nó sẽ thông báo thông qua đây này, thì anh em phải giữ cái này. Có những cái này không cần thiết thì anh em tắt đi. Trên Windows thì có một tính năng tên là Fast Startup. Tính năng này sẽ giúp máy tính của anh em khởi động nhanh hơn. Tuy nhiên thì khi mà anh em tắt máy tính thì nó sẽ không tắt hoàn toàn, mà nó sẽ lưu lại dữ liệu ở trong cái ổ cứng, và nó giảm tuổi thọ của ổ cứng, cũng như là nó cũng làm cho cái ổ cứng của anh em nó hoạt động ì ạch hơn với nhiều dữ liệu cách ấy. Đấy, thì anh em nên tắt cái tính năng này đi nhé. Thì anh em vào cho mình mục Control Panel nhé. Sau đó anh em chọn mục Power Option này. Anh em chọn tiếp cái mục Choose what the Power Option do này. Đấy, anh em mở tiếp cái mục Change Setting are currently available này. Đấy, mặc định là nó sẽ turn on như thế này này. Đấy, anh em bỏ tích cái ô đi. Cho anh em ấn Save Change nhé. Tiếp theo thì đối với những anh em nào có máy tính mà RAM 4GB, 8GB hoặc là 16GB thì anh em nên bật một cái gọi là tính năng gọi là RAM ảo lên, hoặc là set thêm RAM ảo ấy. Tại vì là trong một số trường hợp ấy, thì cái RAM ảo sẽ giúp anh em tiếp tục chạy cái ứng dụng đấy. Đấy, nhưng mà nó sẽ, mặc dù nó chậm hơn RAM thật, nó sẽ vẫn bị giật ấy, nhưng mà nó sẽ cứu cánh cho một số trường hợp mà mình cần cái ứng dụng đấy chạy tiếp ấy. Thì mình có thể set thêm cái RAM ảo đấy. Anh em vào cho mình một cài đặt nhé, setting này, sau tìm mục system này, kéo xuống cuối cùng chọn mục about nhé. Anh em ấn tiếp vào advanced system setting này, anh em chọn là mục performance này, setting này. Anh em chuyển sang cái tab advanced này nhé. Ở đây thì cái mục virtual memory anh em ấn change này. Ví dụ như bình thường ở đây nó sẽ có cái gọi là auto, bình thường là Windows sẽ set cho anh em một cái mức như là 4GB, 4GB9 hay 5GB ở đấy. Thì anh em có thể set thêm cho nó. Ví dụ anh em chạy những cái ứng dụng nặng như kiểu là chơi một cái game mà nặng, hoặc là chạy một cái phần mềm chỉnh sửa video chẳng hạn đấy, thì anh em có thể bỏ tích ORD và anh em chọn mục custom style này. Anh em ví dụ như là anh em cần bao nhiêu ghi thì anh em sẽ điền đấy, ví dụ như là 4GB đến 8GB là tối đa chẳng hạn đấy. 8GB, ví dụ anh em RAM máy có 8GB RAM thì anh em nên đặt thêm 8GB RAM nữa để thành 16, thì nó sẽ cứu cánh một số trường hợp thôi, nó không phải RAM hệ thống nên là nó vẫn chậm, nó rất là chậm. Thì cái này nó sẽ
Ờ, gọi là phù hợp cho anh em máy là dưới 16GB, từ 16GB trở xuống. Còn anh em là 32GB thì anh em không nên chọn custom, anh em cho nên chọn automatic để Windows tự set đấy. Ví dụ anh em set cái này xong rồi thì anh em ấn set này, ấn chữ set này để thực thi này, nó sẽ hiển thị ở đây này, và ok này, xong ấn ok tiếp. Có một tính năng cho Windows mà anh em cũng nên off cái này đi nhá, thì tính năng này tên là System Protection. Tính năng này sẽ giúp anh em tạo các điểm lưu để khi anh cần khôi phục ấy, thì anh em sẽ dùng cái điểm lưu đấy. Tuy nhiên thì đa số mình thấy là các trường hợp mà Windows bị lỗi thì anh em thường update lên Windows mới, hoặc là cài lại Win, hay là anh em khôi phục cài đặt gốc ấy. Còn cái System Protection này nó không giải quyết được nhiều vấn đề, nhiều khi anh em bị dính virus thì anh em không có làm gì với nó, thì em có thể tắt cái tính này đi nhá. Thế em mở cho mình cài đặt nhé. Anh em chọn mục System này, kéo xuống tìm mục About này, anh em chọn tiếp cho mình System Protection này. Ở đây mặc định nó sẽ on cái này, tính năng này lên này, thì anh em ấn vào đây xong ấn Configure nhé. Anh em có thể ấn Disable để tắt cái tính này đi này. Sau đó anh em kéo cái thăng này xuống mức thấp nhất này, thấp nhất có thể luôn. Bình thường của mình ý, nó sẽ chiếm khoảng 10GB. 10GB cái này sẽ tốn lưu lượng. Đấy, mình sẽ kéo xuống thấp nhất. Sau đó anh em chọn Delete để xóa cái bảng lưu mà đã có sẵn trên Windows này. Đấy. Xóa đi thành không bài. Đấy, anh em ấn Apply nhé. Sau đó ấn Yes nhé. Ok. Tính năng cho Windows mà anh em nên vội hóa đi nhé. Thì tính năng này tên là Hibernate. Tính năng này nó sẽ giúp anh em tiếp tục lưu các dữ liệu lại ổ cứng để anh em khởi động lần tiếp theo để anh em sử dụng luôn ý. Thì tính năng này nó hại ổ cứng như nãy mình nói, thì anh em nên vội hóa tính năng này đi, cũng như là giải phóng bớt dung lượng ổ cứng. Thì anh em đầu tiên anh em mở cho mình cái local disk để anh em mở cái ổ C này. Anh em chọn tiếp vào mục 3 chấm này và chọn option này. Chuyển sang tab view đó, anh em tìm đến cái dòng tên là High Protected Operating System File này, anh em bỏ tích cái ô này đi này, xong anh em reset nhé, rồi chọn apply, ok này. Thì ở đây nó có một cái file tên là Hyperfusion này. Cái file này chính là file Hibernate. Nó sẽ chiếm khoảng 13GB này. Còn cái pep-file.zip này chính là cái RAM ảo anh em set. Anh em set nhiều nó sẽ tốn nhiều, còn set ít thì sẽ tốn ít thôi. Thì đây cái mục tiêu mình là sẽ xóa cái file này đi nhé. Thì mình sẽ đầu tiên anh em mở command prompt này. Đấy, em mở cái command prompt với quyền quản trị nhé, là admin administrator này. Đấy, sau anh em gõ một cái lệnh tên là power cfg cách cái chéo Hibernate cách off. Đấy, anh off đi rồi sẽ biến mất cái file Hyperfusion này, nó sẽ tiết kiệm được 13GB dung lượng trống. Đấy. Sau đó thì anh em mở lại cái 3 chấm như vừa nãy, option này, tab view này, anh em tích lại vào cái ô vừa nãy để hoàn tác lại cái này đấy, ấn apply nhé. Đó, sau đó ok, nó sẽ hoàn tác lại như vừa nãy. Tiếp theo thì anh em nên tắt cho mình các cái service mà của bên thứ ba mà khởi động cùng hệ thống nhé. Thì các cái service này đại khái là các cái dịch vụ mà khi mà anh em cài phần mềm vào thì nó sẽ chạy cùng hệ thống, nhưng mà nó sẽ tốn tài nguyên mà nó gây chậm cho CPU của anh em, thì anh em nên tắt ở đây đi. Thì anh vào cho mình cái gọi là System Configuration này, anh em gõ System Configuration, anh em mở cái này lên nhé. Anh em chuyển sang tab Service nhé. Đấy, sau anh em tích cái ô là High on Microsoft Service này. Đây, ở đây thì có rất nhiều những cái service mà nó khởi chạy cùng hệ thống luôn này. Thì anh em thể disable on luôn nhé, disable on luôn. Tùy anh em, có những cái server nào anh em cần chạy anh em cứ tích vào ô đấy mở lên thôi. Sau đó anh em ấn apply và nó ok nhé. Đây nó cũng bảo anh em là có restart luôn không này. Thì anh em phải chọn là khởi động máy luôn, hoặc là chọn exit without restart để khởi động máy sau cũng được. Đó.
Dạo gần đây thì Microsoft bổ sung rất nhiều tính năng AI vào cái bản Windows mới. Thì các tính năng AI này nó nhiều khi mình không sử dụng đến ý. Cái thứ hai là đối với một số CPU mà đời thấp ấy, thì những tính năng AI này không sử dụng được luôn, mà nó mặc định nó luôn có sẵn như Windows, làm cho máy tính em bị chậm. Và rất nhiều người dùng đã phản ánh cái tính năng này rồi, nó bị chậm, nó chậm hệ thống đi hẳn ấy, và tốn nhiều RAM nữa, tốn nhiều tiến trình của CPU. Thì anh em nên tắt các tính năng AI nếu mà anh em không sử dụng. Thì AI của trên Windows thì không được, nói chung là không ngon đâu. Thì anh em nên tắt bớt tính năng đi. Thì anh vào cho mình Chrome nữa, anh mở cho mình Chrome lên, sau đó gõ cho mình cái là remote Windows AI này. Anh em gõ cái dòng remote Windows AI này, anh em mở cái trang đầu tiên lên nhé, GitHub này. Đấy, anh em kéo xuống này, tìm cho mình cái mục là run with UI này. Đấy, anh em copy cái dòng lệnh này, sau đó thì anh em mở PowerShell lên nữa. Anh em mở PowerShell với quyền quản trị luôn cho anh em dán cái dòng lệnh vừa nãy. Đấy, anh em enter nhé. Ở đây thì nó có tích cái tính năng AI mà nó sẽ xóa cái read chai key này, AI package install có pilot này, AI up package này, recall này, AI CBS này, AI file này, hidden AI component này, notepad này, remote recall task. Đại khái là khi mà nó xóa AI đi rồi nó ngăn chặn AI cài vào máy tính của mình nữa. Lại có rất nhiều tính năng khác nữa. Đấy, xong anh em ấn apply để nó chạy nhá, apply để nó thực thi này. Cái này nó sẽ chạy trong khoảng 10 đến 15 phút. Thì anh em có thể làm những cái việc mà anh em thích thôi. Em có thể lướt web và chơi game tùy anh em. Đấy. Rồi sau khi nó chạy hoàn tất thì anh em ấn yes thì nó sẽ khởi động lại máy tính nhá. Nếu mà anh em mà vẫn muốn dùng thì anh em ấn no, anh em khởi động lại máy tính sau cũng được. Rồi anh em next vào đó. Cùng thì anh em cũng nên dọn dẹp rác cho Windows thường xuyên nữa. Thì ví dụ như anh em cập nhật một cái bản Win mới thì nó sẽ có Windows.o chẳng hạn, các cái folder Windows rất là nặng. Nó làm anh em mất rất nhiều dung lượng ổ cứng mà anh em không dọn thường xuyên ấy. Thì anh em gõ cho mình mục disconnect ở đây. Đấy, anh chọn đúng cái ổ mình cần dọn rồi, ok nhé. Mình chọn ổ C này. Anh em chọn tiếp mục clean up system file này. Đấy, anh em chọn đúng cái ổ mà mình cần dọn luôn vào đấy. Đây thì nó sẽ có rất nhiều những cái folder mà tất cả những cái này anh em dọn hết đi cũng được, không có cái gì cần giữ lại đâu. Đấy, dọn ở thùng rác các thứ. Đấy, anh em chỉ ấn ok thôi là nó sẽ thực thi cái quá trình dọn dẹp đấy. Và anh em chờ khoảng đâu đó vài phút là nó sẽ hoàn thành.